Okay, now I'm allowed to go. Chuẩn bị xong rồi. Good morning, everyone. Chào quý vị. Is there any announcements we need to make? Có cần có thông báo gì không ha? No? Yes? Oh, yes. Oh, next Saturday is the owner's birthday. So we keep a surprise party. We don't say it in Vietnamese so that she doesn't know what's going on. So we throw her a surprise party. She's 82 this year. Yeah. Có cái cô này còn trẻ lắm mà. So anyway, so what time is the party? 7 p.m. No way. Saturday 8 o'clock we have work to do. Huh? We skip it. Kim suggested next Saturday night we skip the tantra session so that we can have a party. No? Không hiểu, cô này không hiểu nữa. Cô Kim cũng không hiểu tiếng Anh luôn. Kim doesn't understand English either, so it's perfect. Okay, so and what else is there? So you're all invited. I think going to be quite a few people coming, maybe for the last time. All right. Also, we are pleased to let you know that we have counseling services available now. Thầy cũng nói xin thông báo cùng quý vị biết. Bây giờ Bổn Tự có hai cái người này tình nguyện, họ sẽ có thể bàn chuyện với quý vị nếu quý vị muốn nói chuyện riêng với họ. These are the two professional psychologists who offered to talk to any of you. Đấy là hai cái người bác sĩ chuyên viên. Nếu quý vị có những cái chuyện về riêng tư mà cần nói chuyện với họ thì quý vị có thể liên lạc. And we should organize it so that we schedule them, right? There's a scheduling something. We need to make an appointment. Có một số người đã muốn tới nói chuyện rồi, thành nào phải xin hẹn trước. I think the limited, like Mary Jo is available on Saturdays afternoon. Một cái cô bác sĩ kia thì chỉ có chiều thứ bảy mới là có hẹn được thôi. And the other one, Bosco, is what? Is available. What day do we know? Tuesdays? We don't know. Usually Tuesdays. Is available usually Tuesday. Có một bác sĩ kia thì thứ ba, chiều thứ ba có rảnh. So you want to talk about how unhappy you are. Cái anh muốn tới, em muốn than thở. Tại sao cuộc đời nó khó khăn, khổ sở quá. Thầy khó tính quá. Why is the master so demanding? He makes us cross his legs, our legs, and it hurts so much. Thầy tới gặp chùa, tới chùa thầy cứ bắt xếp bằng hoài, nó đau, chân nó đau quá. Sư cô mà có muốn than phiền tới nói chuyện hai cái bác sĩ tâm thần này luôn nữa. I just explained to the old nun that she can also talk to them. You have problems with your children, con cái gì có vấn đề gì, you know, you can talk to them. Can make an appointment to see them. One male, one female, người đàn ông, người đàn bà. Okay. So who is coordinating that? Xian Chun has just volunteered to coordinate it. Ai mà muốn cái chương trình này thì quý vị
cái vị liên lạc với câu hiện tượng ngồi sau đó. Okay, it's due to the fact that in the past we encounter such needs. Our people have such needs. Là trong quá khứ có những người nó có những cái nhu cầu như vậy. For example, they come and they feel discouraged because they need more to blow steam and more hand holding. Họ tới, mấy người mới tới, người ta không biết bỡ ngỡ, với là ta có những cái phiền não, cái thắc mắc mà họ, những cái chướng ngại trong việc tu hành mà họ cần cái giúp đỡ một tí. In the past I was overwhelmed. Trong quá khứ thầy không đủ thì giờ. I had people that I could not train. Trong quá khứ những người xuất gia thầy không muốn huấn luyện cho họ, so I let it go. Nên thầy làm lơ nhiều chuyện. Now we have a crop of trainees. Vì chúng ta có một cái số người đang được huấn luyện xuất gia. Been going on for a year now, đã hơn một năm rồi. Thành đó, so now we are able to offer more services to you. Thành chùa có nhiều cái chương trình khác để mà bổ túc thêm để phục vụ cho cộng đồng và phục vụ cho quý vị. Okay, we continue to add more programs. Chúng ta sẽ tiếp tục tăng thêm những cái chương trình như vậy. In the future, we also do charity. Trong tương lai sẽ làm những chuyện từ thiện. Okay, if we help more manpower, có nhiều người hơn thì sẽ tổ chức nhiều hơn nữa. Okay, all right. We in the past, I started by teaching meditation in my brother's living room. Thầy bắt đầu cách đây 11 năm thì 12 năm thì dạy thiền ở trong cái phòng khách của người em trai ở nhà ông. And then we for a few years, 1-2 năm đầu dạy trong phòng khách. And then I was offered to come here to this temple. It used to be called Repaying Kindness. Rồi được có cái chùa Báo Ân này, lúc trước gọi là chùa Báo Ân, mời tới để mà hoạt động. So that's when I started teaching Pure Land more seriously. Tôi bắt đầu dạy tịnh độ. And to help people understand the difference in our practice. Để muốn mọi người hiểu cái sự khác biệt giữa cái pháp chúng ta tu. I call my disciples the rule generation instead of chin generation. Thầy mặc dù là đệ tử Ngài Tiến Hóa, nhưng thầy chọn thay vì dùng cái đời thứ ba đó của cái dòng quy ngưỡng này, gọi là đời thân, thì thầy không muốn dùng đời thân, thầy muốn dùng cái chữ nhập. So I use the word rule to differentiate our dharma from theirs. Thầy muốn sự khác biệt giữa pháp chúng ta với pháp của bên cái vạn vật thành. It's not the same. Okay. Thành ra đệ tử đời thứ ba của thầy gọi là nhập. So the third generation is I call my disciples Ru. Whereas the third generation in the Wei Yang lineage is called Chin. Ngược lại, cái đời thứ ba của dòng của xứ Mỹ này, của cái dòng quy ngưỡng đó, gọi là thân, theo pháp vạn vật thành. So for example, a lot of Master Hsuan Hua's left home disciples who left the system, một số người đệ tử của Ngài Tiến Hóa mà đã bỏ cái hệ thống đó đi rồi, they call their disciples Chin, họ gọi là cái đệ tử của họ là thân. Okay, I didn't want to be like them. I didn't, because I'm not really a hận disciple, tại vì thầy không phải là cái đời hằng để xuất gia Ngài Tiến Hóa. Anyway, it's too complicated. So we differentiate ourselves with them because our approach is different. Tại vì thầy muốn gọi là khác để muốn nhấn mạnh cho mọi người biết, nhất đệ tử thầy biết là cái đường tu mình nó khác. Okay. Our approach is, first of all, we started by specializing in both Pure Land and Chan. Thứ nhất, chúng ta bắt đầu bằng cách là nhấn mạnh là thiền tịnh đồng tu. Okay, so it's
some of the teachers say that. They say most teachers either specialize in Pure Land or Chan. Đa số những cái người tăng ni đó thì dạy hoặc là thiền hoặc là tịnh. Có một số nhỏ chỉ dạy thiền tịnh song tu. A small group, small portion would teach Chan and Pure Land parallel practice, song tu. Okay, and we call ours thiền tịnh đồng tu. We call ours Chan and Pure Land joint practice, because the parallel practice is though the joint, I call ours parallel practice, whereas theirs called joint practice, because the Tibetan has there's a dharma called joint practice where men and women practice inappropriately. Muốn gọi là cái song tu là tại vì bên Tây Tạng họ có cái pháp nam nữ đó, nó song tu kỳ cục lắm, nhưng tôi muốn dùng cái chữ đó. So anyway, so we oddballs, thành cái pháp chúng ta nó không giống ai, giống khác rất nhiều người. So what is the difference between our Chan and Pure Land parallel practice? No, is it joint practice or anyway? The name doesn't matter. Thiệt ra cái tên nó chả quan trọng gì lắm. Cái tên không nhầm vậy. So what's the difference? Our difference is we adapt the Chan, the Chinese Chan, to the American culture. Khác biệt là chúng ta về cái thiền đó, chúng ta là áp dùng cái phương pháp thiền của người Trung Hoa, của khuyên ngưỡng người Trung Hoa, mà nó phổ hợp vào cái văn hóa xứ Mỹ. Okay, and because, for example, the Chan that the DRBA teaches, is more Chinese than American. Thành cái thiền tông chúng ta dạy nó khác cái thiền tông bên Vạn Vật Thành. Bên kia nó còn hương vị Tàu nhiều hơn là bên mình. Okay, we are a lot more Americanized. Okay, and why? What do I mean by being Americanized? Thì nói là cái thiền chúng ta nó có cái hương vị của người Mỹ nhiều hơn là bên thiền Vạn Vật Thành. Vạn Vật Thành là hương vị người Tàu nhiều hơn là người Mỹ. Tại sao lại khác đi nhau vậy? Because we spell out. For example, we stress full lotus, chẳng hạn như chúng ta nhấn mạnh là ngồi kiết già. They don't do that. Bên kia họ không dạy như vậy. They're just like the other teachers. They're afraid to lose the students. Therefore, most of the students cannot take the pain. Họ sợ Phật tử than phiền là đau đớn, là họ không chịu dạy cái đó. Thì ra cái đó một cái bí mật về cái quy ngữ, dòng quy ngữ. Actually, the Full Lotus is one of the secrets in the Wei Yang Chan lineage training. Okay, and if you're afraid to teach it, then you are not going against. You're not preserving the spirit of the Chan. Nếu quý vị mà sợ mất Phật tử thì quý vị pha loãng cái tinh thần của cái dòng khuyên ngưỡng thiền tông của chư tổ tạo ra. Okay, so we refuse to that. I've always refused to do that. Thì dạy thiền, bắt đầu thì dạy thiền bây giờ bao giờ cũng vậy. It's been the same thing. I stress Full Lotus. Okay. And then I stress making progress. Cái gì nữa thầy nhấn mạnh là phải tiến bộ. Okay. We train you, we emphasize you. You know, we try to help you make progress. Chúng tôi giúp quý vị tiến bộ. Okay. Why? What for? Tiến bộ rồi làm cái gì? It brings you closer to the ultimate goal of Chan. Quý vị tiến bộ để quý vị tới gần cái mục tiêu tối thượng của thiền tông là cái gì? Là đắc giác ngộ. Is to become enlightened. Okay? We teach Chan in order to help you become enlightened. Chúng tôi dạy quý vị thiền để giúp quý vị đắc giác ngộ. That's our purpose. That's the purpose that the Wei Yang patriarchs have always done. Những cái vị tổ sư dòng khuyên ngưỡng trước giờ bao giờ cũng như vậy, dạy cái vị thiền này giúp cái vị đắc giác ngộ. So we're not shy about talking about it. Chúng tôi không có mắc cỡ nói về cái chuyện đó. That's what we do when we teach Chan. Okay, chúng tôi dạy thiền chỉ như vậy, giúp cái vị đắc giác ngộ.
It's not taught. You want to become enlightened, you better progress and get closer and closer to that goal. Thành muốn đắc giác goal là đừng có nói cái miệng không, phải tu để mà tiến bộ và càng ngày càng tới gần cái mục tiêu đó hơn. Is it clear? So that's American flavor right there. Đó là cái hương vị người Mỹ đó. Mình nó quanh nó co. Alright. And a lot more things, có nhiều cái chuyện khác này, nói nó không cần nói nhiều. Khi mà quý vị tu mà tới nơi tới chỗ sẽ hiểu khác biệt cái nhiều. Once you make progress, you get there, you understand, you see there's a lot of difference between our Chan approach and the way it's taught by my superior colleagues at the Yardbird. Quý vị tới đó quý vị sẽ hiểu cái phương pháp mình tu nó khác rất nhiều phương pháp ở bên Bà Mật Thành mà tu một chỗ. Alright. And then we also teach Pure Land ở cái tịnh độ. Now, Pure Land is very, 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 we are entirely different. Cái thần tịnh độ chúng ta hoàn toàn nó khác bên. Pure Land outside for the most temples now is basically superstition. Bây giờ cái trình độ của cái mà đại đa số những chùa mà tu là trình độ gọi là trình độ hơi mê tín gì đó. At best is Hinayana, Pure Land. Mà cao lắm là trình độ của tiểu thừa. Okay, why do I say that? Because why do I say is that superstition? Tại sao thầy nói là mê tín dị đoan? Because they are telling each other that recite the Buddha's name, you attain rebirth. Ai cũng nói nhau là quý vị cứ niệm Phật để đắc vãng sanh. And most of them do not. Và đại đa số những người mà niệm Phật họ cũng đắc vãng sanh. And then tell each other, don't worry about just recite, you attain rebirth. Họ không hiểu cái pháp tịnh độ, thầy cứ nói, cứ khiêng nhau tu tịnh độ, cũng không hiểu cái cách tu, phương pháp tu. They don't know how to practice Pure Land at all. From my perspective, okay. And those who practice have practiced a little bit. Những người mà biết tu một tí, their inclination is Hinayana, Pure Land. Thì cái pháp tu của họ là pháp tu của tiểu thừa, tịnh độ tiểu thừa. Why do they call it Hinayana, Pure Land? Tại sao thầy gọi là tiểu thừa, tịnh độ tiểu thừa? Because the goal is to go to the Pure Land. Cái mục tiêu họ chỉ là tới Tây phương cực lạc thôi. That's all they care about. Họ chỉ muốn được như vậy thôi. Okay. Ours is different. Không, chúng ta khác như nào? Yes, we want to go to the Pure Land. Chúng ta pháp khác chỗ này. Thứ nhất là chúng ta muốn đi. Only difference is that we want to go this lifetime. Nếu chúng tôi muốn đi kiếp này, muốn đợi, we don't want to wait anymore. Quý vị đã đợi biết bao nhiêu năm, biết bao nhiêu kiếp, biết bao nhiêu biết nhau đó. A tăng thì kiếp rồi. Quý vị đã niệm Phật đã A tăng thì kiếp mà vẫn không đắc vãng sanh. Some of you have been, most of the people who recite the Buddha's name have been reciting for the Buddha's name for many lifetimes, countless lifetimes. They still haven't attained rebirth yet. And you keep it up, you will not attain rebirth for a long time. Eventually they will, but not anytime soon. Những người niệm Phật lâu lắm rồi, A tăng kỳ kiếp rồi mà chưa đắc vãng sanh, tiếp tục tu như vậy thì cũng khó mà đắc vãng sanh. Trong tương lai chắc chắn đắc vãng sanh, nhưng đều không còn lâu nữa. We can't wait. Okay. The Americans are impatient. Mấy người Mỹ á, nóng, thiếu kiên nhẫn. We want to go right away. Chúng muốn đi ngay lập tức. Okay. We want it right now. That's our Americanized approach. Cái trình độ chúng ta như vậy là theo người Mỹ, muốn là làm ngay nhưng không có đợi. Yes. We spell it out. We want to go this lifetime. Don't beat around the bush. I want you to go temple. Say, what do I need to go to go to the Pure Land this lifetime? Cái người mà tu tịnh độ có quyền tới chùa hỏi, tôi cần làm cái gì để được đi vãng sanh kiếp này? Okay?
Does it make sense to you, Alan? That's not BS. Tell me what I need to do. Okay? Thì cái trình độ mà thầy muốn cải biến lại trong cái xứ Mỹ này, không nên tin một cách mù quáng là niệm Phật là đắc vãng sanh. I'm hoping that I'm trying to awaken people, wake up people into the fact that reciting Buddha's name does not necessarily guarantee that you attain rebirth this lifetime. Okay? It's not enough. Nhắc cho quý vị biết niệm Phật không chưa chắc là đi được vãng sanh được kiếp này đâu. Alright, it's a lot more involved than that. Okay, nó có nhiều cái uẩn khúc khác cái vị không hiểu được. Alright, and so that's truly American feel này. Cái đó là thiệt sự cái này là pháp tịnh độ của xứ Mỹ này. Because I'm emphasizing, thầy muốn nhấn mạnh cái việc. Why you want to go to Pure Land? Đi về tịnh độ để làm cái gì? You go to Pure Land not to save yourself. Quý vị tới tịnh độ không phải để mình tự cứu mình. You go to Pure Land in order to save others. Cái tinh thần trong pháp môn tịnh độ chúng ta đó, chúng ta đi tới phương cực lạc đó, để mà cứu người, không phải tự cứu mình. You want to save yourself. I'm not interested in helping you. Nếu vì chỉ muốn cứu một mình thôi, thầy không muốn giúp quý vị đâu. We all go there. I want to go there someday myself, so that I can save more people. Một ngày nào đó thầy hy vọng sẽ đắc được vãng sanh để mà qua đó để học có cơ hội để mà cứu nhiều người hơn nữa. I'm not going there to save myself. I don't need to save myself. Thầy không cần cứu mình. Thầy muốn cứu người ta. Okay? So that's Mahayana Pure Land. Cái đó là cái tinh thần của cái pháp tịnh độ đại thừa. Actually, the original intent of the Pure Land Dharma is to save others, not to save yourself. Quý vị biết không? Thì tin rằng khi mà ngài Huệ Viễn mà thiết lập ra cái tịnh độ tông đó là để cứu độ chúng sanh chứ mà cứu mình đâu. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? So that's why there's some of the things I say that we are the most Americanized Pure Land Dharma in right now. Thành thiệt ra cái pháp tịnh độ chúng ta đó, tịnh độ của người Tây phương nữa, và tịnh độ người Á Đông nữa. It's all Americanized. It lost most of his Asian flavors. Okay? Question? Ai thắc mắc gì không? So that's how we started. Chúng ta bắt đầu như vậy. And then because that's all I was able to teach you. Tại bước đầu thầy chỉ được có quyền dạy được như vậy thôi. And then a year ago, about 11 months ago, tới 11 tháng trước đó, thì thầy được phép dạy cái thủ nhãn. 11 months ago, I was allowed to transmit the hands and eyes. So we started we started another offering. Chúng ta bắt đầu thêm một cái chương trình mới. What is that program? To practice tantric. Thì chúng ta có chương trình mới là tu cái mật tông. On Saturday night at 8 o'clock. Tối thứ bảy 8 giờ tối. Which we may not do next weekend because cô Kim wants to have a birthday party. Tối thứ bảy thì thường 8 giờ chúng tôi tu cái mật tông. Mà này tuần sau chắc cô Kim không có đâu, không có tu được, tại cô Kim muốn gì làm gì đó lúc 7 giờ tối. Okay, not my fault. I'm very wishy-washy. All right. So we also are now practicing the tantric dharma. Thì chúng ta đang có dạy cái mật tông. And this is the only temple, as far as I know, that we have a group practice of this hands and eyes. Cái chùa nào chúng ta là chùa duy nhất mà theo thầy biết đó, là tu cái thủ nhãn chung như vậy. They certainly don't do it at DRMBA. Thường Phạm Ngân Thành họ không làm như vậy. Okay.
Why I'm doing this? Tại sao thầy làm như vậy? To help you speed along quicker. Thầy tu chung quý vị để giúp quý vị tiến bộ lại hơn một tí. Okay? And what for? Để làm cái gì? Because we're trying to train warriors so that we can go and colonize more Mahayana territory. Yeah. Ellen likes it. Tại sao mà thầy dạy cố ý làm cái gì? Dạy cái thu nhãn để làm cái gì? Để mà đào tạo chiến sĩ, để mà đi chiếm đất Đại Thừa. We will colonize more Mahayana territory. I repeat. Mình sẽ đi chiếm đất Đại Thừa. Okay? We want to have more Mahayana temples in the US, starting out. Chúng tôi muốn có nhiều cái chùa Đại Thừa hơn. And what does it take? Để cần cái gì? Để làm cái gì? Muốn có nhiều chùa hơn cần cái gì? Để cần cái gì? We need warriors. Muốn có chùa chúng ta phải có chiến sĩ mới có chùa được. Does it make sense to you? We not gonna open the temple. Okay? We have one monk there, or one nun there. Chúng tôi không mở chùa có một ông sư ở đó hoặc một bà Nico ở đó thôi. We want to supply our temples with warriors. Chúng tôi muốn đem chiến sĩ chúng tôi tới mấy cái chùa đó để mà phục vụ cho cộng đồng. To serve the community. Okay? And for that, in order to go to war, you need to train warriors. Muốn đi chiến tranh thì phải có chiến sĩ. And that's why the 42 hands and eyes is especially designed for. Cái pháp thụ nhãn là pháp chuyên môn là làm cái chuyện đó. That's unique to our lineage. Cái đó là cái đặc điểm, cái đặc sắc của những cái đời của cái dòng Ngài Tiến Hóa. Because his is to go and colonize Mahayana territory. Ngài Tiến Hóa, Ngài qua xứ Mỹ này để mà giành đất Đại Thừa. Okay? Để mà thiết lập đất của Đại Thừa. He has so far 30 way places throughout the world. Thì Ngài có hơn 30 cái đạo tràng ở khắp thế giới rồi. Okay? And most of them don't have enough warriors. Những cái đại đa số những cái đạo tràng họ không có chiến sĩ. The warriors are concentrated in the DR at the CTTB. That's it. Những cái chiến sĩ họ là nó tập trung tại cái Vạn Vực Thành. Không có mấy chùa khác không có. The other way places they don't have it. Why not? I don't know. You have to ask them. Để hiểu tại sao họ không làm như vậy. So we're different. We're not try. If we open the temples at all, the first thing we do is train warriors first, and then send them out and colonize. And cái chủ trương thầy là huấn luyện nhân tài trước cái đã, xong mới gửi đi ra thiết lập đạo tràng. All right. Any questions? I talk big. Yeah, you know this by now. Thấy khoe khoang tí. Yeah. Yes, Nikki. Chiến sĩ là sao? Chiến sĩ, what are the warriors? The warriors are primarily lay people. The lay people go first and some go after, behind them. Thường chiến sĩ là người cư sĩ đi trước, xong rồi mấy thầy tu đi sau. Otherwise you get shot. Không thôi bị bắn tới đầu lắm. We get, you remember when you go to a war, you know, usually the peons go first. They get shot at, and then they run out of ammunitions, and then the generals come. Tại sao như vậy? Quý vị thấy mỗi lần mình đấu với nhau á, là gửi lính tới trước để bắn lính chết cái đã, rồi hết đạn rồi tướng mới tới. It takes too long to train the left home warriors, okay?
Quý vị phải thông cảm dùng. Huấn luyện mấy cái chiến sĩ mà người xuất gia khó lắm, mà tốn thời giờ, dễ sợ lắm. Tụi nó đòi bỏ cuộc hoài. They all want to quit. The lawful people. So we have to save them. Thành chúng tôi muốn bảo tồn họ nhiều hơn một tí, lâu hơn một tí nữa. Okay. So thank you for asking. Now we all know, như cái biết là sao. So to those you who come to Saturday night classes, you are lay people, now you know why we so kind and nice to you. Là cái vì những cái người mà tới tối thứ bảy mà tu mật tông là rung đùi khoái chí lắm, mà tôi đặc biệt lắm vì mới hiểu tại sao. Vì chúng tôi để tập đang luyện định chốt. All right. Anything else? Okay, time is almost up. We should take a break and come back and do the lunch offering. Chúng ta nghỉ 10-15 phút xong đây trở về lại cúng ngọ. All right.